Hôm nay, tôi muốn chia sẻ một bài học sâu sắc mà tôi rút ra được từ bài giảng của thầy Thích Pháp Hòa. Trong bài giảng, thầy có nhắc đến một câu nói rất quen thuộc trong đời sống của chúng ta: con trai nhờ đức mẹ, con gái nhờ đức cha. Nghe qua tưởng chừng chỉ là một câu nói dân gian, nhưng khi phân tích sâu hơn, ta mới thấy câu nói này ẩn chứa một triết lý nhân quả vô cùng ý nghĩa trong Phật Pháp. Thầy giải thích rằng, cuộc sống của con cái không chỉ đơn thuần chịu ảnh hưởng từ dòng máu, mà còn từ lối sống, cách hành xử và những giá trị đạo đức của cha mẹ. Câu chuyện của thầy khiến tôi tự hỏi, làm cha mẹ, chúng ta đã thực sự ý thức được sức ảnh hưởng của mình đến cuộc đời của con cái chưa? Những hành động, lời nói và thậm chí cả suy nghĩ của chúng ta liệu có đang gieo nhân tốt hay xấu trong tâm hồn con trẻ? Và quan trọng hơn, làm thế nào để chúng ta vừa là người thầy, vừa là tấm gương để con cái noi theo? Đây là những câu hỏi mà tôi muốn cùng các bạn suy ngẫm hôm nay. Qua lăng kính của Phật Pháp, tôi tin rằng chúng ta sẽ tìm được câu trả lời không chỉ cho chính mình, mà còn cho cả hành trình làm cha mẹ đầy thử thách và thiêng liêng này. Câu nói con trai nhờ đức mẹ, con gái nhờ đức cha từ lâu đã được lưu truyền trong dân gian, nhưng khi đặt trong góc nhìn của Phật Pháp, chúng ta thấy câu nói này không đơn thuần mang ý nghĩa về huyết thống mà còn nói về ảnh hưởng từ môi trường sống và cách hành xử của cha mẹ đối với con cái. Thầy Thích Pháp Hòa giải thích rằng, chữ nhờ ở đây không phải là thừa hưởng phước báo một cách tự động từ cha mẹ, mà là chịu sự ảnh hưởng từ cha mẹ trong hành động, lối sống và cả tâm thức. Ví dụ, khi một người mẹ sống với lòng từ bi, khoan dung và biết sẻ chia, con trai trong gia đình sẽ học được những phẩm chất ấy. Ngược lại, nếu một người cha sống kiên cường, trách nhiệm và biết đối mặt với khó khăn, con gái sẽ được truyền cảm hứng và ảnh hưởng bởi những phẩm chất đó. Tuy nhiên, thầy cũng nhấn mạnh rằng, mọi ảnh hưởng từ cha mẹ không phải là định mệnh bất biến. Mỗi cá nhân đều có khả năng tự rèn luyện và thay đổi để tạo nên nhân cách riêng của mình. Ví dụ, nếu cha mẹ có những thói quen tiêu cực như thường xuyên gây gổ, lừa dối hoặc tham lam, điều đó có thể để lại cộng nghiệp lên con cái, khiến chúng chịu thiệt thòi trong xã hội hoặc hình thành những lối sống tương tự. Nhưng nếu biết nhìn nhận và học cách chuyển hóa, con cái vẫn có thể thoát khỏi những ảnh hưởng tiêu cực ấy để vươn lên một cuộc sống tốt đẹp hơn. Điều đặc biệt ở đây là, câu nói này còn là một lời nhắc nhở cho chính các bậc cha mẹ. Nếu muốn con cái có một tương lai tốt đẹp, chúng ta không thể chỉ dạy bảo suông mà phải sống đúng đắn để làm gương. Chữ đức ở đây không chỉ nói về đạo đức hay phẩm chất bề ngoài mà còn bao gồm những giá trị sâu sắc hơn, như lòng biết ơn, sự chân thành và khả năng đối diện với khổ đau. Vậy nên, khi nghe câu con trai nhờ đức mẹ, con gái nhờ đức cha, thay vì hiểu đơn giản là con trai giống mẹ, con gái giống cha, chúng ta hãy nhìn nhận đây là lời nhắc nhở rằng cách chúng ta sống sẽ để lại dấu ấn không nhỏ lên con cái. Và hơn thế nữa, đó là lời động viên để mỗi người cha, người mẹ tự rèn luyện bản thân mình mỗi ngày, gieo những hạt giống lành để con cái có thể gặt được quả ngọt trong tương lai. Một trong những thông điệp quan trọng mà thầy Thích Pháp Hòa nhấn mạnh trong bài giảng là lòng biết ơn và cách sống để thể hiện sự tận nghĩa. Đây không chỉ là bài học trong Phật Pháp, mà còn là giá trị cốt lõi trong cuộc sống gia đình và xã hội. Thầy giải thích rằng lòng biết ơn bắt nguồn từ sự nhận thức sâu sắc về những gì mình đã nhận được từ cha mẹ và những người xung quanh. Dòng máu, hình hài và cả những giá trị sống mà ta có ngày hôm nay, phần lớn đều là sự trao truyền từ cha mẹ. Kể cả khi cha mẹ có lỗi lầm hoặc chưa hoàn hảo, điều đó không phủ nhận công lao sinh thành và dưỡng dục mà họ dành cho ta. Đặc biệt, thầy nhấn mạnh rằng mối quan hệ máu mủ không thể bị cắt đứt, dù cha mẹ ly hôn hay xảy ra bất hòa. Dòng máu mà cha mẹ truyền lại luôn tồn tại trong mỗi chúng ta. Chính vì thế, dù cuộc sống có những trắc trở hay cảm xúc tiêu cực, người làm con vẫn cần giữ trọn lòng hiếu đạo và biết cách thể hiện sự tận nghĩa. Sự tận nghĩa không phải chỉ là hình thức. Lòng biết ơn không dừng lại ở những lời nói hay cử chỉ bề ngoài. Điều quan trọng là cách chúng ta sống để bày tỏ sự biết ơn đó. Ví dụ, đối với cha mẹ, điều họ mong mỏi không phải là những món quà lớn lao, mà là cách con cái sống hạnh phúc, làm người tử tế và có ích cho đời. Đây chính là món quà ý nghĩa nhất mà bất kỳ bậc cha mẹ nào cũng mong muốn nhận được. Cách sống để thể hiện lòng biết ơn và tận nghĩa. Thầy đưa ra nhiều ví dụ cụ thể.
Hành động nhỏ nhưng ý nghĩa lớn, một lời hỏi thăm, một hành động chăm sóc, hoặc sự hiện diện bên cha mẹ trong những lúc khó khăn là cách thể hiện lòng biết ơn thiết thực. Đặc biệt, trong lúc cha mẹ già yếu hoặc lâm bệnh, việc con cái dành thời gian chăm sóc, động viên chính là biểu hiện rõ nét của sự tận nghĩa. Tránh tạo thêm nghiệp xấu, nếu vì cha mẹ mà con cái làm điều không đúng, như lừa đảo, trộm cắp hoặc gây tổn thương cho người khác, thì đó không phải là biết ơn mà là tạo nghiệp. Thầy nhắc nhở rằng cúng dường cha mẹ hay tổ tiên cần phải xuất phát từ tấm lòng chân thành và việc làm trong sáng, không phải từ hành động tổn hại đến người khác. Tận nghĩa trong cả tâm linh, với cha mẹ đã khuất, lòng biết ơn được thể hiện qua việc sống đúng đạo lý, hành thiện tích đức để hồi hướng công đức cho họ. Như thầy nói, nghĩa tử là nghĩa tận dù cha mẹ còn sống hay đã mất, người làm con vẫn cần giữ trọn hiếu đạo bằng cách sống tốt, để không làm tổn hại đến công lao và danh dự của họ. Sự tận nghĩa và ý nghĩa Phật Pháp. Trong Phật giáo, lòng biết ơn và sự tận nghĩa còn được mở rộng ra ngoài mối quan hệ gia đình. Chúng ta biết ơn cả những yếu tố nuôi dưỡng cuộc sống, như thiên nhiên, xã hội và cộng đồng. Như thầy đã nói, biết ơn là nền tảng để sống an lạc và hạnh phúc. Khi nhận ra rằng mọi thứ ta có được đều là do sự đóng góp của người khác hoặc từ thiên nhiên, ta sẽ sống với lòng tri ân sâu sắc và không ngừng tìm cách đền đáp. Tóm lại, lòng biết ơn và sự tận nghĩa không chỉ là trách nhiệm, mà còn là nguồn cội của hạnh phúc. Khi ta sống với lòng tri ân, không chỉ cha mẹ, mà ngay cả chính ta cũng cảm nhận được sự bình an và ý nghĩa trong cuộc đời. Lòng biết ơn là hạt giống của mọi mối quan hệ tốt đẹp, và tận nghĩa chính là cách ta chăm sóc để hạt giống ấy nảy mầm và lan tỏa. Bước tiếp theo trong bài giảng của thầy Thích Pháp Hòa là phần sâu sắc và đầy tâm huyết về làm thế nào để sống ảnh hưởng tích cực đến con cái. Đây là một chủ đề không chỉ thiết thực trong Phật Pháp mà còn quan trọng trong giáo dục gia đình và xã hội. Thầy khẳng định rằng cha mẹ không chỉ truyền lại gen và vật chất, mà còn truyền lại cả những giá trị tinh thần, phẩm hạnh và cách nhìn nhận cuộc sống cho con. 1. Làm gương cho con qua hành động. Một trong những điểm mấu chốt mà thầy Thích Pháp Hòa nhấn mạnh là cha mẹ cần làm gương. Con thường học từ những gì chúng thấy, không chỉ từ những gì chúng nghe. Nếu cha mẹ muốn con trưởng thành với những phẩm hạnh tốt, họ cần thể hiện những giá trị đó trong hành động hàng ngày của mình. Thầy chia sẻ một câu chuyện trong đó một đứa trẻ học được lòng từ bi và sự hiếu thảo không phải qua những bài giảng, mà qua việc thấy cha mẹ hành động tử tế với người khác, đặc biệt là người già và những người kém may mắn. Những hành động như vậy để lại ấn tượng mạnh mẽ trong tâm trí trẻ, vì trẻ không chỉ học qua lời nói, mà qua những gì chúng chứng kiến. 2. Cách sống đúng đắn và giữ gìn đạo đức. Phật Pháp luôn nhấn mạnh việc sống đúng đạo lý, giữ gìn phẩm hạnh. Một người cha, người mẹ sống theo những giá trị này chính là người có ảnh hưởng lớn nhất đến sự hình thành nhân cách của con. Trong gia đình, nếu cha mẹ sống có đạo đức, có tâm, sống nhân ái và biết khoan dung, con sẽ học theo những điều đó. Thầy đưa ra một bài học rất thấm thía rằng nếu cha mẹ không có gì tốt để dạy, thì chính cách sống của họ sẽ là bài học lớn nhất cho con. Vì vậy, sống ngay thẳng, giữ vững đạo đức và làm gương sáng chính là một phần quan trọng trong việc dạy con cái về cách sống đúng đắn. 3. Tạo môi trường lành mạnh, giàu tình thương. Con không chỉ cần nhìn thấy cha mẹ sống tốt, mà còn cần được nuôi dưỡng trong một môi trường đầy tình yêu thương và sự tôn trọng. Thầy nhấn mạnh rằng, môi trường gia đình là yếu tố quan trọng giúp con cái hình thành nhân cách và phẩm hạnh. Một gia đình có sự tôn trọng, yêu thương giữa các thành viên sẽ giúp trẻ cảm nhận được sự an toàn và yên bình, từ đó phát triển toàn diện về mặt tâm lý và tinh thần. Một môi trường lành mạnh, không có sự tranh cãi, mâu thuẫn hay bạo lực gia đình sẽ tạo nên một nền tảng vững chắc cho con. Chính trong không gian ấy, trẻ học được cách đối mặt với những thử thách trong cuộc sống, biết yêu thương, chia sẻ và tôn trọng người khác. 4. Dạy con hiểu biết và có lòng từ bi. Thầy Thích Pháp Hòa cho rằng, để con trưởng thành với tâm hồn thanh thản và nhân hậu, cha mẹ cần giúp chúng hiểu được sự quý giá của lòng từ bi, sự tha thứ và việc sống trong chánh niệm. Cha mẹ có thể dạy con qua những câu chuyện Phật giáo về lòng từ bi, qua các thực hành như niệm Phật, tụng kinh, hay đơn giản là qua những câu nói trong cuộc sống hàng ngày. Ví dụ, nếu con làm sai, thay vì quát mắng, cha mẹ có thể giúp trẻ nhận ra lỗi lầm của mình và chỉ dẫn con cách sửa chữa,
đồng thời khuyến khích con lòng tha thứ đối với chính bản thân và những người xung quanh. Đây là bài học lớn về lòng từ bi và cách sống bao dung. 5. Tạo cơ hội cho con phát triển đức tính tự lập và kiên trì. Một phần quan trọng nữa trong việc ảnh hưởng tích cực đến con là dạy chúng tính tự lập và kiên trì. Phật Pháp có một nguyên lý rất rõ ràng về việc không nên quá bảo bọc con, mà phải tạo cơ hội để chúng tự mình đối diện với khó khăn và học cách vượt qua thử thách. Thầy Thích Pháp Hòa chia sẻ rằng, khi cha mẹ quá che chở, con sẽ không học được cách đối mặt với khó khăn và thất bại. Điều này sẽ ảnh hưởng lớn đến sự trưởng thành của trẻ. Việc giúp con cái tự lập không có nghĩa là bỏ mặc chúng, mà là tạo cho chúng môi trường để tự khám phá, học hỏi và phát triển. 6. Truyền đạt giáo lý Phật Pháp từ khi còn nhỏ. Trong giáo dục con, thầy cũng khuyên rằng cha mẹ có thể bắt đầu truyền đạt những giá trị của Phật Pháp từ khi trẻ còn nhỏ. Vì đây là những nguyên lý sống có thể giúp trẻ xây dựng nền tảng vững vàng cho cuộc đời. Những nguyên lý này giúp trẻ hiểu được tầm quan trọng của việc sống có trách nhiệm, không làm hại người, và luôn giữ tâm từ bi, chánh niệm trong mọi hành động. Thầy Thích Pháp Hòa kết luận rằng, sống đúng đắn và có đạo đức là cách cha mẹ thể hiện tình yêu thương lớn nhất đối với con. Bằng cách làm gương sáng, tạo môi trường lành mạnh, dạy con về lòng từ bi và sự kiên trì, cha mẹ không chỉ nuôi dưỡng con về thể chất mà còn về tinh thần. Giúp chúng trưởng thành những con người có tâm hồn đẹp, sống có trách nhiệm và đầy lòng yêu thương. Đây chính là công đức lớn lao mà cha mẹ có thể để lại cho con cái. Tránh tín thay vì mê tín trong giáo dục con cái. Trong phần này, thầy Thích Pháp Hòa đã đi sâu vào một yếu tố quan trọng trong việc giáo dục con cái, đó là tránh tín, và sự khác biệt giữa tránh tín và mê tín. Đây là một trong những điểm cốt lõi trong Phật giáo và cũng là một bài học vô cùng quan trọng trong việc dạy dỗ con cái. 1. Chánh tín là gì? Chánh tín, trong Phật giáo, có thể hiểu là niềm tin đúng đắn vào Phật Pháp, vào sự giác ngộ và sự thật của cuộc sống. Nó không phải là niềm tin mù quáng hay phụ thuộc vào những yếu tố ngoại cảm, mà là niềm tin dựa trên sự hiểu biết sâu sắc về giáo lý, đạo lý và nhân quả. Chánh tín giúp con người sống ngay thẳng, có mục đích và không bị chi phối bởi những điều mê tín, những quan niệm sai lầm. Đối với con cái, chánh tín là sự hiểu biết và niềm tin vào những giá trị đạo đức và sự thật của cuộc sống mà cha mẹ và xã hội truyền dạy. Giúp trẻ nhận thức rõ ràng và đúng đắn về thế giới xung quanh, về sự nhân quả và các mối quan hệ trong cuộc sống. 2. Mê tín và tác hại đối với giáo dục con cái. Mê tín, ngược lại, là niềm tin không có cơ sở, bị dẫn dắt bởi những quan niệm sai lầm, những yếu tố siêu hình hoặc những yếu tố không có cơ sở khoa học hay đạo lý rõ ràng. Mê tín có thể gây ra sự lo âu, sợ hãi và ảnh hưởng đến sự phát triển lành mạnh của tâm lý trẻ. Một ví dụ phổ biến là khi cha mẹ sử dụng những tín ngưỡng mê tín như việc cầu cúng, tin vào những vật phẩm tâm linh mà không có cơ sở để dạy dỗ con cái, thay vì truyền đạt cho con những giá trị thực sự và khoa học. Ví dụ, có những gia đình cho rằng nếu không có một lễ cúng cầu may, thì con cái sẽ không học hành giỏi giang hoặc không gặp may mắn. Điều này không chỉ làm con cái thiếu tự tin vào khả năng của mình mà còn khiến trẻ bị lệ thuộc vào những yếu tố ngoài tầm kiểm soát. Thầy Thích Pháp Hòa nhấn mạnh rằng, việc dựa vào những hủ tục và mê tín như vậy không giúp con cái trưởng thành với một nền tảng vững chắc, mà chỉ khiến chúng lúng túng và thiếu tự lực trong cuộc sống. Đối với những đứa trẻ lớn lên trong môi trường như vậy, chúng sẽ khó có thể phát triển khả năng tự lập, chủ động, và không thể nhận ra được tầm quan trọng của chính bản thân và hành động của mình. 3. Chánh tín trong việc giáo dục con cái. Thầy cho rằng, cha mẹ cần xây dựng chánh tín cho con cái ngay từ khi còn nhỏ. Để làm được điều này, cha mẹ phải là những tấm gương sống có chánh tín. Chánh tín không chỉ là niềm tin vào Phật Pháp, mà còn là niềm tin vào việc làm đúng, vào việc hành động có đạo lý, có mục đích rõ ràng và có trách nhiệm với cuộc sống. Cha mẹ nên giúp con cái hiểu rõ các nguyên lý sống đúng đắn, sống theo nhân quả, hành động thiện lành, làm việc có ích cho cộng đồng. Điều này có thể giúp trẻ dần hình thành niềm tin vững chắc vào bản thân và vào những giá trị chân chính trong cuộc sống. Thay vì dạy con cái tin vào những điều huyền bí, những lời đồn không có cơ sở, cha mẹ có thể giúp con cái phát triển niềm tin vào chính năng lực của mình, vào khả năng tự vượt qua khó khăn và học hỏi từ cuộc sống.
4. Cách để cha mẹ truyền đạt chánh tín cho con cái. Giải thích rõ ràng về nhân quả. Một trong những phương pháp đơn giản và hiệu quả nhất là giải thích cho trẻ về quy luật nhân quả trong cuộc sống. Thầy Thích Pháp Hòa chia sẻ rằng nếu cha mẹ giải thích cho con cái về việc hành động đúng đắn sẽ mang lại kết quả tốt đẹp, và ngược lại. Việc hành động sai lầm sẽ dẫn đến những hệ quả không mong muốn, trẻ sẽ hiểu rõ hơn về những hành động của mình và tin vào sự công bằng của vũ trụ. Làm gương sáng, chánh tín của cha mẹ sẽ được truyền tải qua hành động và lời nói của họ. Con cái học được rất nhiều từ những gì chúng thấy và trải nghiệm từ cha mẹ. Nếu cha mẹ sống theo đạo lý, làm gương sáng trong việc thực hành lời dạy của Phật, con cái sẽ tự khắc nhận thức được giá trị của những hành động đó. Khuyến khích sự học hỏi và tự tìm hiểu. Cha mẹ có thể khuyến khích con cái tự mình tìm hiểu về giáo lý, về các giá trị đạo đức qua sách vở, qua các buổi thảo luận, hoặc qua những câu chuyện Phật giáo. Điều này không chỉ giúp trẻ hiểu biết sâu sắc hơn về cuộc sống mà còn giúp trẻ phát triển sự tò mò, khả năng tư duy độc lập và sự tự tin vào khả năng học hỏi của mình. 5. Chánh tín giúp con cái sống có trách nhiệm và trưởng thành. Khi trẻ được nuôi dưỡng trong một môi trường có chánh tín, chúng sẽ phát triển ý thức về trách nhiệm với chính bản thân và xã hội. Chúng sẽ không chỉ biết tin vào những điều vô lý hay phụ thuộc vào những yếu tố bên ngoài mà thay vào đó sẽ chủ động trong việc lựa chọn hành động đúng đắn và phát triển bản thân. Một đứa trẻ lớn lên với chánh tín sẽ có nền tảng vững chắc để đối mặt với những thử thách trong cuộc sống. Chúng sẽ hiểu rằng, trong mọi tình huống, chúng có thể dựa vào chính bản thân, sự nỗ lực và đạo đức của mình để vượt qua khó khăn, thay vì chờ đợi sự can thiệp từ những yếu tố mê tín hay huyền bí. Chánh tín là một trong những yếu tố vô cùng quan trọng trong việc giáo dục con cái. Khi cha mẹ nuôi dưỡng chánh tín trong con cái, họ không chỉ giúp trẻ phát triển lòng tin vào chính bản thân mà còn giúp trẻ trưởng thành trong một môi trường đầy đủ những giá trị đạo đức và nhân văn. Thầy Thích Pháp Hòa đã chỉ rõ rằng, chánh tín không chỉ giúp con cái có nền tảng vững chắc để đối mặt với cuộc sống mà còn giúp chúng sống có trách nhiệm và ý thức rõ ràng về những hành động của mình. Điều này sẽ tạo nên một thế hệ có lòng nhân ái, tự lập và luôn sống đúng đắn. Như chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu trong suốt bài giảng của thầy Thích Pháp Hòa, việc giáo dục con cái không chỉ đơn giản là dạy chúng về tri thức hay kỹ năng sống, mà còn là dẫn dắt chúng trên con đường đạo đức, giúp chúng xây dựng những giá trị tâm linh vững chắc. Bằng cách nuôi dưỡng chánh tín và sự hiểu biết về nhân quả, cha mẹ không chỉ giúp con cái sống có trách nhiệm mà còn giúp chúng nhận ra rằng mọi hành động đều có hậu quả, và sự nỗ lực của bản thân sẽ tạo nên kết quả tốt đẹp. Thầy Thích Pháp Hòa đã chỉ ra rằng, qua câu nói con trai nhờ đức mẹ, con gái nhờ đức cha, chúng ta hiểu rằng vai trò của cha mẹ trong việc nuôi dưỡng con cái không chỉ dừng lại ở việc cung cấp vật chất hay giáo dục thông thường, mà còn là việc truyền đạt những giá trị đạo đức, giúp con cái nhận thức được về sự quan trọng của nhân quả và tạo dựng nền tảng tâm linh cho chúng. Đó là một công trình lâu dài và vô cùng quý giá, vì nó sẽ ảnh hưởng không chỉ đến cuộc sống hiện tại của trẻ, mà còn đến tương lai, khi chúng bước ra thế giới bên ngoài. Mỗi người chúng ta, dù là cha mẹ hay người lớn, cũng đều có thể đóng góp một phần trong việc nuôi dưỡng các thế hệ trẻ sau này. Thông qua việc truyền dạy chánh tín, giải thích về nhân quả và làm gương sáng, chúng ta có thể giúp trẻ phát triển một cái nhìn sáng suốt, độc lập và đầy đủ lòng nhân ái. Và khi chúng trưởng thành, họ sẽ trở thành những người có trách nhiệm với chính bản thân và cộng đồng. Cuối cùng, như lời thầy đã nói, việc giáo dục con cái chính là việc trồng cây, chăm sóc cây để cây có thể phát triển và đơm hoa kết trái trong tương lai. Một khi chúng ta biết dạy con về đạo lý, biết đưa vào cuộc sống của chúng những giá trị tâm linh tốt đẹp, thì sẽ có một ngày chúng ta nhìn thấy những thế hệ sau vững vàng bước đi, sống có trách nhiệm và lan tỏa yêu thương trong xã hội. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe, và hy vọng rằng những chia sẻ này sẽ là những gợi ý hữu ích cho hành trình nuôi dạy con cái của mỗi chúng ta. Hãy nhớ rằng, mỗi bước đi trong cuộc sống, mỗi hành động thiện lành đều có thể là một món quà tuyệt vời dành cho thế hệ tương lai.